Đầu tiên chúng ta cần hành tây, chúng ta cần một củ hành tây. Chúng ta bỏ vỏ. Tiếp đến chúng ta bào nhỏ củ hành tây. Rồi, như vậy là chúng ta đã có hành tây bào nhỏ nhé các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ lọc lấy nước cốt. Chiết xuất lên nước cốt của hành tây. Chúng ta cần thêm một thìa bột bắp. Chúng ta cho vào nồi và nấu trên bếp. Chúng ta nấu trên bếp nhỏ lửa và đảo đều tay. Khi được hỗn hợp sôi kỹ rồi thì chúng ta tắt bếp. Chúng ta nhận được hỗn hợp này và chúng ta sẽ cho ra bát. Chúng ta đã có hỗn hợp. Chúng ta đã có nước hành tây ép. Chúng ta cần một cái bát sạch và một thìa nước hành tây. Chúng ta cần đến một thìa của mật ong. Tiếp theo chúng ta cần đến lô hội. Chúng ta cần một thìa gieo lô hội. Rồi chúng ta trộn đều công thức. Bây giờ tôi sẽ hướng dẫn cho bạn cách sử dụng. Trước hết các bạn hãy làm sạch da mặt và chúng ta áp dụng hỗn hợp này lên trên da. Các bạn có thể áp dụng ở dưới mắt, vùng da mặt và vùng da cổ, da body. Đó, các bạn làm massage. Sau một lần sử dụng các bạn sẽ thấy da có sự khác biệt rất là nhiều. Các bạn massage và để ở trên da từ 15 đến 20 phút. Sau đó các bạn rửa sạch đi và chúng ta dùng bước tiếp theo là dưỡng ẩm cho da. Rồi bây giờ là công thức thứ hai. Chúng ta chuẩn bị một cái nồi và một thìa hạt lanh đã xay sẵn. Chúng ta cần một cốc nước. Và chúng ta để trên bếp để nấu. Sau khi chúng ta đun sôi kỹ rồi thì chúng ta tắt bếp. Rồi chúng ta đã có hạt lanh. Bây giờ chúng ta sẽ vắt lên nước. Rồi chúng ta đã có hạt lanh. Bây giờ chúng ta cần một cái bát sạch. Chúng ta cần 2 thìa. Đó,
2 đến 3 thìa hạt lanh. Kem hành tây, nước cốt hành tây. Chúng ta cần dầu ô liu 1 thìa. Rồi chúng ta trộn đều hỗn hợp. Đây là công thức thứ nhất và đây là công thức thứ hai. Chúng ta hãy dùng lọ thủy tinh sạch có nắp và để bảo quản. Bây giờ tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn cách sử dụng công thức thứ hai. Chúng ta làm sạch vùng da mặt và da cổ. Sau đó chúng ta lấy một lượng kem và bôi lên. Các bạn áp dụng kem lên mặt, da, cổ và người hoặc là da dưới mắt. Các bạn hãy massage. Các bạn massage da. Sau đó để 15 đến 20 phút các bạn rửa sạch lại bằng nước ấm. Và chúng ta tiếp tục dùng đến các bước dưỡng ẩm da bằng nước hoa hồng.